nếu mình lựa ra bán 40.000 cũng có, 45.000 cũng có, 30.000 cũng có. Nồi canh chua lương với rau đồng hòa cùng với mùi vị rau mùi thơm phức khiến chúng tôi có bữa cơm trưa ngon lành giữa rừng tràm mùa nước nổi. Gian những cánh rừng hay bên dưới những cánh rừng, cuộc sống diễn ra vô cùng sôi động với đầy thanh âm và màu sắc. Nếu nước lũ không có là người dân khổ lắm á. Vậy hả? Sao khổ ta? Tại vì không có cái gì thu nhập được hết. Khoảng 2 tấc nữa, 2 tấc nữa mới bằng năm rồi hả? Nhưng mà mình nhìn thấy cũng còn nhiều nè ha, cũng nhiều nè chứ. Chuẩn bị vài thứ cần thiết, chúng tôi tiếp tục đến những cánh rừng tràm của Đồng Tháp 10 mùa nước nổi để hiểu thêm về đời sống sôi động mùa này. Mỗi cánh rừng nằm riêng ở mỗi khu vực, có cảnh quan và hoạt động khai thác khác nhau. Chiếc vỏ lãi lách mình vào những khoảng trống hẹp, vừa đủ để vào được cánh rừng này. Trước mắt chúng tôi là một cánh đồng ngập nước với quang cảnh bình yên lúc sáng sớm. Mùa nước nổi, những cánh đồng, những cánh rừng ngập nước ở hạ lưu sông Mekong là những túi chứa nước khổng lồ. Bên dưới, cuộc mưu sinh cũng không ngừng diễn ra. Ở đây nó cũng còn trống, gần Gò Tháp nó còn quăng vô dưới. Vậy hả? Ở đây như là cái khu vực đất còn hoang vậy hả anh Chọn? Đúng rồi, đất nó còn quăng, bỏ nhiều. Tràm nó hơi nhiều hơn lúa. Tràm nhiều hơn lúa hả anh? Tràm nó nhiều hơn lúa. Bởi vì khu vực này trồng lúa có tràm, chuột, bọ. Trồng mặn cũng ít, có người ta mặn người ta nổi. Ở đây người ta có làm lúa không anh? Có. Mấy vụ? Đây làm được có 2 vụ rồi. Thế lọt qua tháng hai mấy tháng 10, có khi đầu tháng 11 nữa. Mấy đám tràm đó là có chuột chứ không? Chuột thì khỏi chê đó. Khỏi chê hả? Chuột thì bao la. Vì ở đây chạm nữa rồi chuột nó ở rồi nó xanh đẻ. Vì mình ruộng rồi chuột nó ăn nhiều. Ví dụ hai là chuột khỏi chê nó phá lắm. Vậy ha. Ở đây thấy tới mùa nước người ta câu lưới còn nhiều quá ha anh Chọn? Đúng rồi. Là dân người ta sống ở nhờ cái thắng nước, câu lưới, nghiện cá, ngày bật khẩu về sống nhờ cái đó. Trong mấy cái đám tràm này tối đi soi chuột có không? Có mà đều khó bắt lắm. Khó hả?
như thế vậy chứ đâu phải đơn giản dễ bắt nó đâu. Phải bắt được dễ bắt thì bắt nó hết chuột rồi. Trừ ra một đêm rồi đi săn chỉ á nó bắt nữa. Nguyên cánh đồng này rộng không anh? Rộng chiều dài nó cũng là 5-6 cây số rồi. 5-6 cây số hả? Cây mấy số. Ở đây nó cũng còn trống, lọt gần Gò Tháp nó còn quăng vô dưới. Vậy hả? Nó gần cạnh Đuôi Tháp á. Nó quăng bị nó gần cái khu di tích á. Đây chim chìa voi còn nhiều quá ha. Đúng rồi. Đổ đây chưa? Nãy giờ sao mãi mà không đổ? Hả? Đây chỗ hà đó. Đổ cá bỏ đâu? Cá bỏ xuồng luôn. Tính chịu giá ông. Cũng bình thường. Chạy không? Chạy hôm nay thứ này chỉnh ít. Anh thứ mấy? Thứ 5 tên lại. Đặt cái gì anh? Đặt sợi dây. Sáng đợt mới. Cái đợt nữa. Vậy đó hả? Con hai con mà. Cái này để nhiều rồi. Cái trên kia nó chảy nhiều. Mấy cái sợi dây ngay sau hè đó để chống ngăn cái đường đó đó. Ở trong xe nó chạy mạnh hơn hả? Gì vậy? Trong xe nó chạy mạnh hơn hả? Đổ chưa? Chưa. Còn làm này của ai à? Cái gì? Làm của ai à? Đó là của bên. Cái đám sang đó ngay sau hè đó. Biết rồi. Mà Ở trong đó nó chạy có cái cạnh ở kia. trong xe mà sát hè mà. Ừ. Ở ngay chỗ mí hè đó. Biết rồi. Mấy cái đó nó chạy nhiều. Trong cầm mấy bữa nay nó không chạy đâu. Kiểu như chạy chứ trời gió này nó không chạy nhiều. Đặt cái đó nó đâu có bề thế chạy đâu. Cái lợp người ta đặt đó kế bên có. Tình cờ chúng tôi gặp anh Năm Lợi đang hành nghề bắt cá trên đồng. Trong này có ống chàm nè, miếng chàm có gọng có ống nào. Cái máy đó Cũng như nhiều cư dân sống ven các rừng tràm, anh cho biết nơi này cư dân sống phụ thuộc vào mùa nước nổi cao thấp hàng năm. Năm nào có mùa nước kéo dài và ngập sâu thì năm đó trúng mùa tôm cá. Năm nay nước lớn không anh Lợi? Trời ơi, năm nay nước nhỏ xíu à. Nhỏ hả? Nước năm nay nó cũng còn cạn như năm rồi. Có mà đổ cá nó ít quá. cái khu Cá nó ít hơn nhiều. Làm như cái ta bao đê nhiều quá rồi thì thuốc cộng rồi đó. Nó xỉu à.
chứ không phải như mỗi năm đổ cái thì có 1 ký nửa ký có đó. Còn lúc này nó cũng có cái chạy. Năm ba con, 7 con có cái cũng tới vài trăm ngàn gram cũng có. Nhiều nhất là được nhiêu anh? Hả? Nhiều nhất là được nhiêu? Một bữa hả? Một cử hả? Không, một cái xà di á. Một cái nhiều nhất nó cả ký mấy luôn á. Vậy hả? Nhưng mà có cái chạy 1 2 con thôi dở lên để xuống luôn. Không đổ. Nó ít đó ha. Mấy cái nhiều thì nó sợi dây mình đặt 100 cái nhưng mà đều có khi mình đổ 5-7 chục đi bẻ sen đâu này kia nữa. Ở đây mùa nước dân sống mặn nghề gì anh Lợi? Bây giờ người ta đây là thường là người ta sống câu lưới có nhưng mà điều giờ câu thì ít rồi. Vậy hả? Mà giờ người ta sống về người lưới rồi sợi dây rồi lợp rồi này kia đó. Anh thì xà di. Còn mỗi năm thì cũng đặt lợp mà được. Bây giờ cá bự nó cũng còn nhiều. Rồi có người dân ta đi cái côn người kia đó. Sáng giờ được khoảng nhiêu ký cá rô anh? Khoảng 4 kg à. 4 kg hả? Rô bự bự không ha? Không phải ở trong thùng đó không, mà tại vì Trong khoang hả? trong khoang. Thức ăn mình làm bằng gì ta? Lúa Hả? với mắm ủ. Mắm ủ hả? Ừ. Mắm ủ là cá đó ha, xác cá ha. Xác cá mình đó. Mình nấu thành nóng. Hồi nãy có 2 đứa em đó là con anh đó ha. Nó ở nhà là con anh đó ha. Còn thôi cái gì này không chấm vô đâu. Biết gì không? Quay phim để thôi hồi vô trong đó vì ông bánh đó. Tao chấm lén tao không tao đổ được. Còn chở mấy ổng vô kéo rồi đó quánh Được hả? Chạy không kịp ha. Chạy không kịp. Đây nè, cái gì này cũng chạy nè. Ta lên trên góc đó đó. Phải không chưa? Gì? Phải không chưa? Nó cái gì nữa đó. Ừ. Mua nước lên rồi cái có người ta đi nhổ con súng á, về người ta bó người ta bán. Con súng trắng trắng này hả anh? Con súng này làm gì ăn ta? Con súng này thì lột ra ăn với cái linh kho rồi này kia đó. Mắm kho đỡ ha. Mắm kho rồi đó. Cái này loại con súng này nó mềm. Bữa nào mình không thu hoạch sợi dây thì mình bẻ sen. Bông đêm điển thì ra ngoài bờ sáng mà nó có. Ở trong đồng bây giờ người ta sẽ thuốc hết rồi. Trăm sợi dây đó thì cũng có lúc vậy lúc khác. Chứ có khi thì đổ cũng 1 cử sợi dây nó chung ra là 17-18 kg có, 15-16 kg có. Rồi 10 kg cũng có, 7-8 kg cũng có. Nó tùy theo con nước nữa. Con nước làm sao mà trúng anh? Con nước đặc dự trời mà mưa bão quá thì nó không có được nhiều. Mà trời nắng á, thì con cá rô nó đi. Vô nhiều. Thí dụ như bữa nay vậy là thời tiết tốt phải không? Thời tiết nay cũng tốt nhưng mà điều tại trời mới trở gió. Nó chạy cũng yếu. Bữa nhiều rồi được nhiêu?
cỡ 15, 17 kg, 18 kg cũng có. Còn bữa ít anh? Bữa 7, 8 kg. Đầu mùa giờ có bữa nào hơn 20 kg không? Chưa. Nó thì cái cũng cái này đâu nè kia. Hiện cử mới được 10 mấy ký. Cho xuống. Rớt ra hả? Xúc. Nó ra nhả hôm hả? Xúc khoan ha. Dạ cái đó chạy lên không nó chứ. Được 17, 18 kg. Hôm đó giờ làm được mấy tháng rồi? Làm từ hôm lên đến nay, nước lên tới nay khoảng chừng tháng mấy. Tháng mấy hả? Trăm cái sà di ha anh? Bữa 17, 18 kg. Cũng có bữa chứ không phải bữa nào cũng vậy. Thôi mình bình quân chục ký được không? Được. Nếu mình làm gì 7, 8 kg, chục ký thì có. Vừa thu hoạch được phần nửa số sà di, gặp chúng tôi tình cờ và qua cuộc chuyện trò hồi lâu, anh Năm Lợi bỏ dở công việc và hẹn đãi chúng tôi món cá rô đồng với món ngó sen tươi. Lỡ bữa nay đi chơi với mấy ông không nè. Chút về bẻ sang vô xào luôn. Chúng tôi thầm cảm ơn và không phụ lòng hiếu khách của anh Năm Lợi. Người dân mình ở đây trong cái mùa nước đó, thường sống bằng những cái công việc gì để mình làm phụ thêm để mà mình kiếm thêm thu nhập hả anh Lợi? Cũng có người đặt sà di, có người đặt lọt, rồi cũng có người giăng lưới, người đặt vớn để kiếm thêm thu nhập gia đình. Rồi cũng có những người sống về nhổ bông súng, tước điên điển. Nó cũng rất là nhiều chuyển hoằng. Ngoài cái làm sà di này anh còn trồng sen rồi mình thu hoạch sao anh? Sen thì cứ
cứ 3 ngày bán một lần. Thì một lần thì tại vì sen năm nay giá cả nó khó quá, là giá cả nó không ấy, rồi mình không có chăm sóc luôn. Mình bẻ một cử mẫu mấy cái thì cũng được 20-30 kg, thì bán cũng được 200-300 ngàn, cũng có tiền ra tiền vô. Còn sen nào khô thì mình phơi. Mùa nước nổi ở hạ lưu sông Mekong bắt đầu khoảng tháng 7 âm lịch và kéo dài từ 3 tới 4 tháng. Khi đó, các cánh đồng vừa thu hoạch lúa hè thu sẽ ngập nước và hoạt động nuôi trồng mùa nước cũng bắt đầu nhộn nhịp. Ngoài đem phù sa và nguồn nước tưới mát những cánh đồng, mùa nước nổi cũng là mùa tôm cá nhiều nhất trong năm. Đẹp quá nè. Phía sau nhà anh Năm Lợi là cánh đồng sen rộng lớn. Mùa nước nổi cũng là lúc sen trổ qua. Thu hoạch gương sen và nghề cá đem lại nguồn thu nhập chính cho gia đình anh Lợi mùa này. Này buổi sáng đẹp lắm ha. Mần mùa nước này thì mình săn với nghề cá, rồi cái đầu nước giật lại thì mình mần lúa. Cuộc sống vậy thấy ổn không anh? Cũng ổn chứ. Nếu nước lũ không có là người dân khổ lắm á. Vậy hả? Sao khổ ta? Tại vì không có cái gì thu nhập được hết. Có cái xà di nào trên đường này không thăm luôn anh? Có không? Di nó giờ nhóc đó. Sao không thăm luôn? Bây giờ đã ví dụ như mấy người ta bỏ đất trống về đi, rồi mùa nước ta đâu có thu nhập gì được đâu, rồi không có nước thì con cá mình đâu có mần được, là mấy nó đâu có phù sa đâu, mùa sau mình mần cũng vẫn thức mình được. Tại có phù sa ha. Nhà anh đó đó ha. Nhà trên ha.
Vậy là mình không có đổ hết ha. Có khi có bữa rảnh thì mình cũng phải đổ hết, nhưng mà không rảnh thì mình đổ không hết thì bữa sau mình đổ tiếp. Theo năm Lợi, tại những ruộng sen, cá rô nhiều hơn những nơi khác, nên cái xà di thu hoạch cuối cùng tại ruộng sen cũng được nhiều cá hơn. Đây cái nền ấm à. Cái chuyện rớt ra. Nhiều quá. Nhiều không anh? Nhiều, cái này cũng cỡ 200 gram. Hả? Có ngày dở ngày không, mình dở ngày nghỉ ngày. Cái này thì làm bằng lúa với sát máu mủ mình đó, trộn với máu mủ cái đầu cái mình bỏ à. Cái nền đây ấm hơn lại. Hay là ở đây cá rô nhiều? Ở đây sen, trong sen là cá rô nhiều. Trong sen cá rô nhiều hả anh? Trải qua một đợt là ít à. Ủa anh không có bỏ mồi vô sao? Ui. Mồi này là mồi bán của nó đây ha. À. Ở trong sen cá rô nhiều hả? Nước sen cá rô nhiều lắm. À, vậy là mình đặt mấy cái sà di ở trong sen thì nó dính cá nhiều hơn trong tràm. Trong tràm là nó chạy qua thời gian hết rồi. Được ngắm nhìn cảnh đồng nước nổi ở tiểu vùng sông Mê Công với dòng nước mênh mông cùng hoạt động săn bắt, con người hiền hòa, bình dị. Với chúng tôi, đó là những trải nghiệm thú vị, qua đó hiểu thêm về con người và thiên nhiên nơi này. Dễ thương quá đi. Ừ.
gian các cánh rừng, các loại cây thủy sinh như rau tràng cũng bắt đầu khoe sắc trắng mong manh giữa cánh đồng ngập nước. Trên đường về, anh Năm Lợi không quên ghé lại hái mấy cọng bông súng đồng dùng để làm rau, ăn kèm với món cá rô chiên xù. Năm Lợi cho biết bông súng đồng rất mềm nên người dân nơi này thường sử dụng làm rau trộn, ăn kèm với món cá đinh kho lạc hay với món mắm kho. Bởi vậy, người dân nơi này thường hay ngâm ngợi: muốn ăn bông súng mắm kho thì về Đồng Tháp ăn cho đã thèm. Nếu ai siêng có thể hái bông súng đồng ra chợ bán. 100 cọng bông súng giá 10.000 đồng. Mình bán mình lựa ra hay là mình bán xô? Không có, mình bán lựa ra chứ. Cá thì nếu mình lựa ra bán 40.000 cũng có, 45.000 cũng có, 30.000 cũng có. Rồi còn nhỏ nữa thì mình cân 15, 17.000 gì đó. Thì cũng tính vòng vậy đó. Bắt loại bắt đẹp rồi. Đúng ra là đổ mấy chục cái. Cái giá chợ bán nó có lên xuống hay là nó ổn định vậy anh Lợi? Không, giá chợ thì nó cũng lên xuống. Nó tùy theo lúc. Tại chợ mình lúc nào mà cá nhiều quá thì nó phải sụt thôi. Tại vì nhiều loại cá chứ không phải loại cá rô không. Sau nửa buổi sáng đi thu hoạch xà di, trong khoang ghe của Năm Lợi được khoảng 4 kg cá rô đồng. Chiều nay, anh sẽ đem số cá này đến bán ở chợ quê gần nhà. Ăn cua không? Sao cũng được. Nhịp điệu như thế diễn ra suốt những tháng mùa nước nổi. Mình luộc nó mình ăn. Này được 3 kg. Tụ cái này chừng 3-4 kg cá gì. Cái đó nhiều đây cái. Giờ thì cứ chiều mình chạy lên mình cân thôi. Nó tùy theo con nước nữa. Con nước đặc chịu trời mà mưa bão quá thì nó không có được nhiều. Mà trời nắng á, thì con cá rô nó đi. Vô nhiều. Nếu nước lũ không có là người dân khổ lắm á. Không có nước thì con cá mình đâu có mần được. Là mấy
nó đâu có phù sa đâu, mùa sau mình bằng cũng vẫn thấp bình thường. Đây có phù sa ha. Nghề cá rồi cái đầu nước giật lại thì mình mừng lúa. Ồ, mình đặt lợp ha. Mình đặt lợp trong cái đìa mình bắt mình ăn cá kiểu như mình không tác được cái mình đặt. Tại vừa ở nhà rồi mấy ông xào thì làm được, còn có bọc này con đổ món mặn rồi vô cái con bỏ me vô. Cái con chế nó mặn rồi cái cắt hết bỏ vô được. Đừng có làm tỏi nha. Được. Được cũng ngọt. Nó mặn á. Để cho đi ra. Mới cho học bữa thứ hai tới hôm nay. Học trực đến trường rồi ha. Đến trường nhưng mà được cũng vẫn học trực tuyến. Nhưng mà định nó dễ hơn ở nhà. Nó dễ tiếp thu hơn. Đúng rồi. Vậy là mới đến trường bữa thứ hai tới giờ. Chuyện về học hành của con cái, chuyện mùa màng sau mùa nước nổi đang xen với việc chuẩn bị món ngon đãi khách. Có điện thoại không anh ơi? Mà điện thoại của lớn đó. Mấy trái chuối chát anh hái sau nhà cùng mớ bông điên điển kèm với món cá rô chiên xù anh hứa đãi chúng tôi cũng đã chuẩn bị vừa xong. Với chúng tôi, đó là những hình ảnh đẹp, ấn tượng, chứa đựng nhiều tình cảm ấm áp. Hơn nữa, con người ở đây làm cho mùa nước nổi đẹp hơn. Nói chung quầy sáng này khuyên là cũng như vật cái lại nó có cháu để dài lắm. Để hai cái lá kia vô để cháu vào gọt vỏ đi. Rồi gom cái lọn. Lỡ về bùng phát lại cho nó học ở nhà, học trực tuyến hiện đại. Nó cũng biết kiến thức ổn mới nữa, sau lại vô trường chứ cũng không có bị bỡ ngỡ. Rồi chú chát này nói chú gì? Chú nghĩ.
chứ ngự chứ chắc nó ăn nó không có bị chắc. Nấu canh chua thì Hạ lưu sông Mekong Việt Nam là vùng đất rộng lớn, diện tích gần 40.000 km², chiếm gần 4% diện tích toàn lưu vực sông Mekong, là nơi có sinh cảnh đa dạng. Trong đó, tiểu vùng Đồng Tháp 10 có nhiều khu rừng rộng hàng ngàn hecta, nằm rải rác ở các tỉnh Tiền Giang, Long An và Đồng Tháp. Là vùng đất ngập nước nên cảnh quan ở đây đẹp mắt, nhất là vào mùa nước nổi. Chúng tôi được anh Sáu Châu, một người thân quen cũ, đưa đi dạo quanh một vòng rừng tràm. Cảm nhận đầu tiên là không khí trong lành nhờ được trải rợp một màu xanh bạt ngàn của tràm. Mùa nước nổi giúp cho thời tiết ở đây thêm mát mẻ, nên nhiều người nói rừng tràm là lá phổi của đồng bằng. Quả thật không sai. Chiếc vỏ lãi nước phăng phăng trong màu xanh bạc ngàn của tràm càng giúp chúng tôi cảm nhận sự đa dạng về địa hình, về sinh cảnh của vùng đất ngập nước Tháp 10. Tràm vẫn là cây chủ lực của cánh rừng này. Do ghé thăm bất ngờ lại giữa rừng tràm mông quạnh, anh Sáu Châu mời chúng tôi bữa cơm trưa cây nhà lá vườn. Ở đây là mình có đi chợ gì không anh? Không. Dằn lưới Có đi gì thì mua gì rồi điện anh Tư á, mua vô rồi không phải xuống mua. Dịch bệnh cũng vậy mà không dịch bệnh, có cá chơi trong đó đó. Cá tôm rồi là tự túc ở trong đây không ha? Túc ăn à, mua lượng muối ngọt cái rồi gọi muối, mua lạnh gạo muối để sẵn ăn rồi.
ngọt mua về bịch, đường về ký vậy là mấy tháng trời. Đó vẫn thì thoải mái rồi. Thường mình bắt bằng cách nào? Ta đặt giớn với dân lính. Đó giớn rồi còn rộng nè, hồi nó đổ cái thau á. Thường bắt được cá gì? Mùa bữa hổm thì cá chốt, cá chốt rồi tới lương. Ngày bắt được nhiều. Cá chê vàng với cá dày, đủ loại cá hết á. Cơm nguội còn sẵn trong nồi, nên anh vội bắt mấy con lương vừa bắt được ngoài đồng để chế biến món ăn đãi khách. Ví dụ như có dư cái mình cho con cháu á. Rất nhiều rồi mới có bán đề rồi. Anh vẽ con cá nè, đó nó đang rộng cá nè, bự không? Bự. Để giớn rộng lắm. Hái gì anh? Tàu nổi đó, bước xuống chìm xuống con đứng ở đó đó. Có đi vòng qua kia được không? Được, đường kia đi được. Đây mọc tự nhiên hay ha? Tự nhiên. Hôm đó này cũng nhiều lắm rồi. Con mực lẻo đẻo theo anh hái mấy chùm bông điên điển sau nhà. Nó là người bạn đồng hành thân thiết cùng anh trong cánh rừng thanh vắng. Buổi sáng chắc nó hót dữ lắm hả? Dữ lắm, sáng nè. Có cò ốc rồi dưa đậu ngủ đây nè. Ngủ có mấy bữa rồi sao nó đi. Rồi cu rồi đó. Cu rồi nó kêu lắm. Rồi sao nó cũng dạng ha, mình đi cái nó bay bay trước vậy đó. Mình biết nó kêu dữ lắm. Chỉ có con chim gì mà nó kêu sáng đêm luôn, cút vậy đó, kêu sáng đêm luôn nè. Cái bông điển ở gần bông điển, bông súng với cái dao đồng, bông chai, con má rừng. Toàn là rau rừng không ha? Rừng thôi. Điên điển hay còn gọi là điền thanh là cây thường trổ hoa vào mùa nước nổi. Bông điên điển mọc tự nhiên vào những ngày nắng ráo, có màu vàng rực, thường được sử dụng để chế biến thành nhiều món ăn, rất được người dân nơi này ưa chuộng. Đây nè, 4B là rừng. Chó này khá là thiệt. Dòng ra phía sau, chúng tôi thấy có rất nhiều rau mọc tự nhiên như nhãn lồng, rau nhút. Trong bếp, anh Sáu Châu bắt sẵn nồi nước để nấu món canh chua.
Muốn rồi nhúc nữa. Hai người ăn hái ít. Muốn bỏ trước đi. Thì chín được. Không tới còn nhúc như vậy. Chanh là anh Tư đem xuống. Có cái chanh trên nhà. Cũng buồn chứ lắm, chiều cũng buồn lắm, buồn cái rồi mình đi giăng lưới hoặc là hút lúa để cho gà ăn. Ở đây quanh năm suốt tháng vậy là anh thường ăn món gì là Thì mình chở vớt là có cái gì ăn cái nấy à. Có ví dụ cái chốt, cái lành canh, cái chê, cái lóc, cái dời, lương. Đây không có ăn cực. không có cực ăn ha. Không. Rau thì thoải mái. Câu trai câu nào cũng nói bự vẫn tay út rồi đó. Rừng này nó hoa chín lắm. Mà ba cái nhãn nhện vậy là cái khô nó dễ lọt, cái rửa vô cái đây dính. Cái nhãn nhện nó không ra. Sao mà rã? Hả? Nó non hả? Nó quá nó rã rồi hả? Lương nó vậy đó. Vừa chín à, nó còn đó. Nó quá mịn hết rồi. Mùa tháng 11 á, tháng 11 á, bìm nó kêu dữ lắm. Chỉ có con chim gì mà nó kêu không hiểu, kêu sáng đêm luôn, cuốc vậy đó, kêu sáng đêm luôn nha. 10 tháng này thì chim nó không có kêu nữa, mà có sáng bằng ngày quất với cò, trời voi. Lúc mà nó hót rộn rã thì anh cảm thấy thế nào? Thấy cũng vui lắm, làm giống là nghe nó hót là vui thôi, chỉ có mình mà
Lúc này là cũng như mùa nước nó vô rồi tự nó mọc á, nước nó vô rồi nước giật lại nó tấp đâu lên đó à, nó sống luôn. Có mùa nước lên rồi nữa mình có ăn nè. Nhiều không anh? Cũng bán thì không có bán, ăn không hết. Rau cũng là những thứ rau đồng nội như rau muống, rau nhút, ngò om, ớt chín. Chẳng mấy chốc, nồi canh chua lương với rau đồng hòa cùng với mùi vị rau mùi thơm phức khiến chúng tôi có bữa cơm trưa ngon lành giữa rừng tràm mùa nước nổi. Rồi tới cái này. Ở xuống còn món nữa. Cái gì nữa? Chanh. À, Chanh đưa vô đủ chua. Những cái là bự vậy mà để dành cho quay phim đó. Dán cái này đổ sáng này, dán cái này chạy yếu quá thì sáng đổ có ba luôn. Được mấy cái? 6 cái. 6 cái mà ít với ít cái gì rồi? Cái Cái này ít hả? không phải ít mà nước rong rồi không có chạy, nó ngập hết trơn rồi. rồi mình xe thôi. Nào có cá khô gặt đấy á. Ở trong này thì có một cái là không khí nó sạch nè, cái yên tĩnh. Rồi, sống vậy là thấy cũng như là mình thấy cũng vui, nên sống ở đây mới được. Anh đã gắn bó với cái vùng đất này lâu chưa? Đây là ở đây cũng lâu rồi. Hồi xưa không có vô ở trong này, nhưng có làm ruộng ở trên cái thổ Kỳ Nhất nè. Rồi bây giờ thì ruộng rồi đó, rồi đất phèn nó rồi sang hết. Giờ sống gắn bó với rừng. Gắn bó với rừng. Buổi sáng chắc vui lắm ha. Sáng chim rồi nó kêu vui lắm. Chúng tôi tạm ngả lưng chốc lát trước khi tiếp tục chặng hành trình còn lại. Điều dễ nhận thấy đó là không gian thanh vắng, yên bình, nhưng buồn tẻ và cô quạnh. Thanh âm rõ nhất là tiếng hót líu lo của chim chìa vôi và tiếng bìm biệp từ xa vọng lại.